Ngày 10 tháng 10 năm 1954, Quân đội Nhân dân Việt Nam tiếp quản thủ đô Hà Nội, đánh dấu một bước ngoặt trong lịch sử của nước Việt Nam hiện đại. Ngày 11 tháng 1 năm 1956, Chính phủ đưa ra một chương trình khôi phục kinh tế giai đoạn 1956-1957 nhằm phục hồi và ổn định nền kinh tế miền Bắc Việt Nam sau 9 năm chiến tranh Đông Dương. Chỉ riêng trong năm 1956 đã có 46 cơ sở công nghiệp quan trọng nhất trên toàn miền Bắc được phục hồi, mở rộng hoặc xây mới. Trong số đó có cụm công nghiệp Thượng Đình, hay còn được biết tới với cái tên dân dã, khu Cao Xà Lá. Nơi đây vốn là cánh đồng của dân cư các làng Khương Trung, Thượng Đình và Hạ Đình, nằm ở ngoại ô phía tây nam của Hà Nội, dọc theo trục đường Hà Nội, Hà Đông. Sau năm 1955, hai công trình quan trọng bậc nhất của miền Bắc Việt Nam được xây dựng gần đó là Trường Đại học Tổng hợp và Nhà máy Cơ khí Hà Nội. Trong khi Nhà máy Cơ khí Hà Nội làm ra những cỗ máy cơ bản phục vụ sản xuất như máy phay, máy tiện và máy khoan, thì có 3 nhà máy khác được xây dựng ở đây lại sản xuất những mặt hàng thiết yếu phục vụ đời sống của người dân. Đó là nhà máy cao su Sao Vàng sản xuất các mặt hàng cao su như xăm, lốp, áo mưa. Nhà máy Xà phòng Hà Nội sản xuất xà phòng, bột giặt và kem đánh răng. Và nhà máy thuốc lá Thăng Long sản xuất các loại thuốc lá. Các sản phẩm của khu Cao Xà Lá không chỉ đơn giản đáp ứng những nhu cầu vật chất của người Việt Nam, chúng còn góp phần tạo ra hình ảnh về lối sống hiện đại, văn minh của một quốc gia độc lập non trẻ giai đoạn hậu thuộc địa. Bắt đầu từ nhà máy cao su Sao Vàng, cây cao su được người Pháp mang vào Việt Nam từ cuối thế kỷ thứ 19, trồng ở các đồn điền cao su Nam Kỳ. Cái tên cao su đã nói ra nguồn gốc xuất xứ. Trong tiếng Pháp, từ chỗ xa lạ với người Việt, cao su đã trở thành một mặt hàng thiết yếu của thế kỷ 20. Trong số hàng trăm mặt hàng từ cao su, có một thứ góp phần cho xã hội Việt Nam chuyển dịch nhanh chóng, đó là lốp xe. Từ xe kéo tay, xe đạp đến xe ô tô, những chiếc bánh xe cao su đến từ châu Âu đã góp phần cách mạng hóa phương pháp di chuyển của người Việt. Cao su còn là một mặt hàng chiến lược đối với quân đội. Hình ảnh chiếc xe đạp với đoàn dân công gắn liền với chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954. Có thể nói nếu không có nhà máy cao su, người dân và nền kinh tế quốc gia non trẻ của miền Bắc Việt Nam độc lập sẽ ngừng chuyển động. Sau năm 1954, cơ sở sản xuất cao su chính ở Hà Nội vốn là một xưởng cao su của quân đội Pháp ở phố Lê Thánh Tông không thể nào đáp ứng được đòi hỏi của chính phủ mới ở miền Bắc Việt Nam cho nền kinh tế quốc gia. Việc xây dựng một nhà máy cao su quy mô lớn trở thành một yêu cầu khẩn thiết. Thủ tướng Phạm Văn Đồng từng yêu cầu tối thiểu phải lo được cho dân cái mũ đội đầu và đôi lốp xe đạp hỗ trợ đôi chân. Hiển nhiên thì thời đó không phải ai cũng có xe đạp để đi, nhưng có một thứ mà gần như ai cũng phải sử dụng hàng ngày, đó là xà phòng và kem đánh răng. Tương tự như cao su, xà phòng chỉ xuất hiện ở Việt Nam vào giai đoạn thuộc địa. Một lần nữa, ngôn ngữ lại chỉ ra nguồn gốc ngoại lai của sản phẩm này, savon trong tiếng Pháp hay xà bông ở miền Nam và xà phòng ở miền Bắc. Trong khi người dân quê truyền thống buổi sáng xúc miệng bằng nước chè, lấy vỏ cau khô đánh hàm răng nhuộm đen và tắm bằng lá thơm, thì sử dụng xà phòng và kem đánh răng với một hàm răng trắng rõ ràng là dấu hiệu biểu hiện cho một lối sống văn minh nơi thị thành. Tuy nhiên, vệ sinh cá nhân bằng các sản phẩm xà phòng không chỉ là một thói quen thông thường, đó còn là một biểu hiện của một người Việt Nam yêu nước tiến bộ. Vệ sinh thân thể và thể thao luôn là một chủ đề được ưa thích của các phong trào dân tộc ở Việt Nam trước năm 1954. Chính Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phát động phong trào vệ sinh yêu nước năm 1946 với một thông điệp rất rõ ràng: mỗi một người dân yếu ớt, tức là cả nước yếu ớt; mỗi một người dân khỏe mạnh, tức là cả nước khỏe mạnh. Vì vậy, nhà máy xà phòng Hà Nội sản xuất ra không chỉ là một sản phẩm đời thường, mà còn là giá trị biểu tượng gắn với tinh thần của người công dân hiện đại và trách nhiệm của họ đối với quốc gia mới. Cuối cùng, đó là nhà máy thuốc lá Thăng Long. Khác với hai mặt hàng trên, sợi thuốc lá có một lịch sử lâu dài ở Việt Nam. Trong cuốn Vân Đài Loại ngữ, xuất bản năm Vĩnh Thọ thứ 3, tức năm 1773, Lê Quý Đôn viết: từ năm 1660, người Ai Lao đem thứ cây ấy đến, dân ta mới đem trồng. Quan, dân, đàn bà con gái đùa nhau hút. Đến nỗi có người nói nhịn ăn cơm 3 ngày còn được,
chứ những hút thuốc một chốc là không chịu nổi. Thuốc lào đã trở thành một đặc trưng văn hóa quan trọng của người Việt, đến mức ngày nay người ta có thể thấy nó ở mọi nơi. Tuy nhiên, thuốc lá điếu chỉ mới xuất hiện sau này, cùng với quá trình thuộc địa của người Pháp. Sử dụng thuốc lá nhanh chóng trở thành một trong những biểu tượng của một thế hệ cư dân thành thị mới, thể hiện trong một hình ảnh trẻ trung, Âu hóa, sành điệu và hợp thời. Trong giai đoạn thuộc địa, nhu cầu sử dụng thuốc lá nội lớn đã thúc đẩy cho việc thành lập nhiều doanh nghiệp thuốc lá tư nhân ở miền Bắc. Vì vậy, một nhà máy thuốc lá quốc doanh là đòi hỏi cấp thiết đối với chính phủ sau khi hòa bình lập lại. Sản phẩm của nhà máy mới này không chỉ phục vụ cho tiêu thụ trong nước, mà thuốc lá còn được xuất khẩu ra các nước xã hội chủ nghĩa. Đặc biệt, thuốc lá của nhà máy thuốc lá Thăng Long còn được xuất khẩu vào miền Nam Việt Nam nhằm nhu cầu quảng bá hình ảnh của miền Bắc Việt Nam ngay khi đất nước mới chia cắt. Mặc dù sản xuất những sản phẩm khác nhau, nhưng cả ba nhà máy ở khu Cao Xà Lá đều có một điểm chung. Tất cả đều được các chuyên gia Trung Quốc viện trợ, giúp đỡ xây dựng, trang bị máy móc và đào tạo công nhân. Các chuyên gia Trung Quốc khuyến nghị đặt nhà máy cao su và xà phòng cạnh nhau do cả hai có dây chuyền sản xuất hóa chất. Hai nhà máy này lại được đặt cạnh nhà máy thuốc lá để tiết kiệm diện tích đất nông nghiệp. Việc lựa chọn vị trí xây dựng trở thành một bài toán kinh tế phức tạp trong hoàn cảnh khó khăn thời hậu chiến. Và cuối cùng, Thượng Đình được lựa chọn do đáp ứng đầy đủ yêu cầu về hạ tầng sẵn có. Ngày 22 tháng 12 năm 1958, Phó Thủ tướng Lê Thanh Nghị khởi công xây dựng khu công nghiệp Cao Xà Lá. Hàng nghìn công nhân từ các vùng xung quanh Hà Nội tham gia vào quá trình xây dựng. Họ đào đắp khu đồng lúa, bóc dỡ và san lấp khối lượng lớn bùn lầy, tạo mặt bằng xây dựng các nhà máy mới. Việc xây dựng khu Cao Xà Lá là một sự kiện chính trị và xã hội lớn ở miền Bắc thời bấy giờ, truyền tải hình ảnh đậm nét của một đất nước đang đổi thay nhanh chóng. Chủ tịch Hồ Chí Minh từng 3 lần đến đây thăm và thậm chí còn giới thiệu với bạn bè quốc tế. Theo thời gian, nơi này bổ sung thêm những nhà máy khác, trở thành một trong những khu công nghiệp lớn nhất ở Hà Nội, quy mô và vai trò biểu tượng của khu công nghiệp Thượng Đình, khiến nó trở thành một mục tiêu trong giai đoạn chiến tranh. Đồng bào chú ý, máy bay địch cách Hà Nội 50 km. Khu vực này đã bị không quân Mỹ ném bom nhiều lần. Ba nhà máy Cao Xà Lá không chỉ vượt qua cuộc chiến mà còn lưu giữ dấu ấn thực sự sâu đậm ở khu vực này. Không lâu trước đây, người ta còn có thể cảm nhận được hương vị của các loại sản phẩm khi đi qua đây. Mùi cao su sống, mùi thơm của xà phòng và mùi hương của sợi thuốc lá. Vào năm 2020, khu công nghiệp xã hội chủ nghĩa này cũng đi đến hồi kết. Giấc mơ cho một cuộc sống hạnh phúc của người Việt chuyển mình trong một diện mạo mới. Một khu rừng chung cư cao tầng của các cư dân đô thị, giống hệt như muôn vàn khu đô thị khác trong khu vực. Khung cảnh đô thị giờ đây sạch sẽ, chẳng hề mang hương vị đặc biệt như các tiền nhân của nó.